Duy xin chào các bạn, welcome back to my channel. Các bạn ơi, cái video ngày hôm nay là một cái video mà chắc là cũng nhiều bạn mong chờ đó. Cái lý do mà Duy làm video ngày hôm nay là mỗi ngày trong cái video cũng như làm về tiếp viên hàng không á, nhận lúc nào cũng quá trời các bạn comment rồi cũng yêu cầu những cái video về tiếp viên hàng không này. Và cứ ngày này qua ngày nọ, cuối cùng thì nói ok, I'll do it. Rồi tính lại cái video ngày hôm nay nghĩ nó sẽ rất là bổ ích cho những cái bạn mà chuẩn bị thi tuyển tiếp viên hàng không. Chỉ nói về appearance thôi nha, là các bạn nói chung là ăn mặc như thế nào, từ top to toe, makeup, hair, tóc tai, quần áo chuẩn bị stocking và shoe và cái giày nữa. Và that's it. Bởi vì thi tuyển tiếp viên hàng không sẽ hơi bị khác với những cái lĩnh vực khác mà mình phải đầu tư chuẩn bị rất nhiều về ngoại hình, vì cái đó là cái đầu tiên mà người ta sẽ chú ý. Yeah. Ok, Duy sẽ không nói nhiều nữa, bây giờ mình sẽ nhảy vô liền nha. Đầu tiên sẽ là về phần trang điểm cho gương mặt. Duy sẽ sử dụng kem che khuyết điểm Maybelline Fit Me. Phần che khuyết điểm rất là quan trọng luôn á. Như những cái sẹo mụn hay là những cái gì khuyết điểm trên gương mặt á là mình nên che lại hết. Và kể cả quầng thâm mắt nữa, để cái sự hiện diện của mình trở nên flawless, perfect, hoàn hảo trước mặt nhà tuyển dụng. Bước tiếp Duy sẽ dùng Maybelline Fit Me Powder để đánh lên cái phần kem che khuyết điểm đó, để cho nó được giữ lâu và không bị bóng dầu. Phần má hồng cũng rất quan trọng, Duy sẽ sử dụng MAC Blush để làm cho gương mặt trở nên khỏe mạnh và tươi tắn hơn. Bước tiếp theo là sẽ đánh mắt. Ở đây Duy sẽ dùng Makeup Revolution X Sophie Palette và đánh màu nâu nhẹ một chút ở bên khoáng ngoài mắt để tạo cái điểm nhấn thôi. Sau đó Duy sẽ dùng cái màu trắng nhẹ nhẹ nhũ này và đánh ở trên bầu mắt. Duy cũng đánh một chút cái màu y như vậy ở khóe mắt nữa để làm cho gương mặt và đôi mắt của mình tươi tỉnh hơn. Phần kẻ mắt này đó là as you wish, là các bạn muốn kẻ mắt như thế nào, phong cách của các bạn là tùy, nhưng mà giữ nó ở mức tương đối nhẹ nhàng thôi. Tiếp theo mình sẽ bấm lông mi và dùng mascara Heroin Matte chuốt mi nè. Sau đó chuốt thêm mi dưới nữa. Bước cuối cùng các bạn đừng quên dùng một cái fixing spray, đó là một cái loại xịt để giữ cho loại makeup của mình lâu trôi hơn. Tiếp theo là son môi, Duy sẽ đưa ra 3 cái gợi ý màu son các bạn có thể sử dụng để đi phỏng vấn. Thật ra tùy hãng mà các bạn chọn, có thể sử dụng những cái màu khác nhau. Bước tiếp theo sẽ đến là phần tóc. Ở đây Duy sẽ gợi ý một cái kiểu tóc mà Duy lúc nào cũng dùng trước đây khi mà Duy dần làm tiếp viên hàng không. Đó là Duy luôn sử dụng cái kiểu tóc này. Đầu tiên Duy sẽ tạo volume cho tóc để làm cho tóc như là cao hơn, nhiều hơn. Sau đó sẽ tiếp đến phần búi tóc. Duy thường chia tóc ra làm 2 và búi 2 lần để cho cái kiểu tóc này nó chắc chắn hơn và nó không bị bung ra hoặc là lùm xùm giữa chừng. Đặc biệt là Duy cũng có khá là nhiều tóc nên như thế này là phù hợp. Đây là một phần rất là quan trọng nữa, đó là cái hairnet, gọi là cái lưới chụp tóc. Các bạn có thể dễ dàng mua ở bất cứ nơi nào ở Việt Nam. Cái này rất là quan trọng luôn nha, để cho tóc mình nó có bị chĩa ra và nó hoàn hảo hơn. Cái này Duy thấy thật sự là siêu cần thiết luôn. Sau đó Duy chỉnh tóc một chút nữa rồi xịt keo cố định thôi. Voilà. Đây là sản phẩm cuối cùng. Do hôm trước phim Duy thiếu phần đeo bông tai nên hôm nay bổ sung. Nếu bạn không muốn đeo bông tai thì thôi. Nếu mà các bạn muốn đeo bông tai á thì nên lựa chọn những loại bông tai nó như thế này. Nó đơn giản và nó nhã nhặn hơn, nhìn vẫn rất là đẹp và chuyên nghiệp nữa. Duy thật là recommend các bạn hãy mặc một cái áo sơ mi thật là lịch sự và basic, là sơ mi trắng này. Rất là recommend cái màu sơ mi trắng này. Một cái váy đen tới đầu gối. Hình như còn thiếu một cái gì đó không? Of course, stocking. Phần với da chân là phần
bắt buộc luôn á. Các bạn nên chọn cái màu với da nó phù hợp với màu da của mình, đừng có dùng cái với da trắng quá hoặc là tối quá. Với đôi giày lựa chọn để đi phỏng vấn tiếp viên hàng không, Như recommend các bạn hãy chọn những loại đôi giày bít mũi, màu sắc thật là basic như là màu đen là rất là chuẩn luôn rồi đó. Tới phần móng tay nha. Và một phần tiếp theo nữa chính là phần sơn móng tay cũng rất là quan trọng, chứ thật là recommend các bạn hãy quên đi những cái màu kiểu như là kim tuyến chiếu màu xanh, màu hồng, màu đỏ. Quên đi, forget it. Mình chỉ nên sử dụng những cái màu như là màu clear, là màu trong suốt, hoặc là French nail như là các bạn đang có như vậy. Và đương nhiên cũng sẽ là cắt móng tay cho nó gọn gàng sạch sẽ và sơn bóng hơn. That's it. Ok, đây là cái sản phẩm cuối cùng của chúng ta. Duy thấy như vậy đã khá là đầy đủ và sẽ giúp bạn thật là tự tin bước vào bất kỳ khi tuyển tiếp viên hàng không nào. Và sau khi mà bạn đã hoàn thành cái phần chuẩn bị cho cuộc phỏng vấn của mình rồi á, tức là cái trang phục đã xong xuôi rồi, tóc tai tất cả mọi thứ đều ok và chuẩn bị ready, thì các bạn đừng quên xức thêm một chút xíu nước hoa nữa, nếu mà đừng có mùi thuốc nam nồng quá, những mùi nhẹ nhàng thôi và nó chuyên nghiệp thôi. Một cái mùi ở đây rất là thích và những nó rất là phù hợp với color. Nó bay bớt đi nhẹ nhàng một chút, rồi đó sau đó chuẩn bị mỉm cười và thật là tự tin để bước vào cái phần interview của bạn nha. Rồi đến đây cái video này đã hết rồi. Hy vọng rằng các bạn thấy video này thật là bổ ích, hoặc là không thì ok, for entertainment purpose, alright. Cho nên nếu mà các bạn có những cái yêu cầu và những cái thắc mắc gì á, các bạn có thể để ở cái mục comment bên dưới để nói cho Duy biết. Duy cũng xin cảm ơn các bạn đã xem video này. Thank you so much for watching the video. Like and subscribe if you want, nếu mà các bạn thích cái video này. Và Duy xin hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Bye. Yes.